Rồi, hello anh em. Thì hôm nay Alan xin được giới thiệu làm sao để làm ra một cái đầu lâu một cách bài bản nhất ha, bài bản nhất. Thì ở cái clip vừa rồi thì Alan có làm cái đầu lâu. Đây chút. Đó, làm cái đầu lâu này. Đầu lâu này. Làm bằng tay. Đó, 100% ha. Thì mình gắn theo cái móc khóa. Còn anh em nào mà không thích làm móc khóa mà để chân thôi thì mình tháo cái chốt này ra. Đó, mình tháo cái chốt này ra là được. Đó. Là xong cái mình đem mình chưng, mình chưng có cái này thôi. Thì clip này thì Alan sẽ làm ra cái móc khóa như thế này cho anh em xem nha. Đó, cái móc khóa này nè, rất là đẹp. Đó, thì trong nội chỉ bao gồm cái máy này thôi. Máy này thì cái cục máy này ở đây ha. Đó, bên đó đó. Đó. Thì mình có cái bàn đạp ở bên dưới là mình đạp, mình gắn các cái mũi vô mình xoáy. Mũi này là mũi bào thô lớn ha. Lấy luôn mấy cái mũi nha. Đây. Mũi này là cái mũi bào tinh nhỏ xíu, không? Bào tinh. Cái này thì mình để làm vô các họa tiết chi tiết ha, là cái mũi này. Mũi này. Còn ba cái mũi này thì Alan dùng để là khoét hốc mắt nè. Mũi này để viền các cái mép đó, thọt. Mũi này cũng vậy, cái thọt các cái xương quai hàm đó, thọt xuống. Rồi thì giới thiệu sơ qua vậy. Còn cái mắt kiến thì mình phải đeo vô đúng không? Mua một cái mắt kiến đeo vô để bảo hộ. Khẩu trang, nón, rất là nhiều thứ linh tinh, nhưng mà đơn giản ở nhà mình có đeo một cái mắt kiến như thế này vào rồi mua cái máy đó, mua cái máy đó để mình làm, đeo khẩu trang vô rồi đeo nón vô để làm gì cho nó bụi rồi nó không có dính cái mái tóc đẹp của mình, đúng không? Đầu này nó hói quá Rồi bắt đầu nha.
sau khi bào ngày bào đêm thì mình đã hoàn tất ha. Mình đã hoàn tất như thế này đó, cái móc khóa rất là dễ thương. Thì móc khóa này thì mình có thể mình mua ở ngoài ngoài chợ ha, ngoài chợ chợ Đồ Gia đó, chợ Đồ Gia ở quận 5 Liên Kiệt á, thì mình vào trong đó mình xem đó, thì nó có bán mấy cái móc khóa như thế này, anh em có thể mua về anh em tự làm đó. Thì y như trong clip thì mình có làm cái khúc mắc cái móc khóa vô đó, cái khoen như thế này móc vô rồi xỏ thêm cái móc khóa này. Móc khóa này nó bán riêng, móc khóa này nó bán riêng rồi ở ngoài thì nó bán cái này, cái móc này ha, cái bắt khóa này nè, là cái dây này đó. Còn cái khoen này thì Alan cũng mua riêng thì nó bán lần một bịch gì đó thì mình ráp vô đó. Còn cái phần mà bỏ kèm vô trong này nè đó, mình phải bẻ vô thọt vô trong này đó, thọt vô cái đầu đó rồi đó, mình đã có cái này, cái móc khóa rất là ngầu và đẹp nhé. Anh em có thời gian rảnh thì tự mình làm ra những cái móc khóa mình yêu thích, rất là thích luôn á, kẹp vô ha. Rồi thì clip tới đây là đã kết thúc. Cảm ơn anh em đã theo dõi kênh của mình nhé. Nếu anh em yêu thích thì nhấn vào nút đăng ký để xem được nhiều video trong thời gian tới hơn ha. Rồi còn ngoài ra thì có cái danh sách thì Alan có đính kèm trên này, cái danh sách các video khác đó. Hy vọng anh em gặp được một ngày có một ngày vui vẻ và gặp được may mắn nhé. Bye bye.